Để tránh sự quấy rối của chồng, cô ấy đã nhờ đồng đội của chồng giúp đỡ. Hôm nay là cuối tuần, Phó Hoài Nghĩa đã đến. Cửa hàng sách đang bận rộn. Hôm nay có lẽ không được. Bạn xem, có nhiều người thế này. Tôi vừa mới đến. Không tiện xin nghỉ. Tôi biết rồi. Tôi chỉ đến để báo với cô một tiếng. Lão Chu gần đây không có ở nhà. Anh ấy đang nghỉ phép. Chuyện của cô có lẽ phải hoãn lại. À, vậy anh ấy bao lâu nữa mới về? Anh ấy đã làm hơn 10 năm rồi. Mỗi năm có một tháng nghỉ phép thăm nhà. Mới đi được vài ngày. Ước tính sớm nhất cũng phải 20 ngày nữa mới về. Anh ấy giờ đã tìm được việc. 20 ngày cũng có thể chờ được. Chỉ là cô lo Lục Giang Đình tối đến quấy rối cô. Anh Phó, tôi có thể nhờ anh giúp thêm một việc nữa không? Em cứ nói, có cách nào? Để Lục Giang Đình tối không đến tìm tôi không? Mê mơ, dạo này anh ta rất bận. Lục Giang Đình chắc không có sức mà đến tìm em đâu. Cảm ơn anh. Anh Phó, vậy em đi làm đây. Đi đi, anh còn có việc. Lấy 2 cuốn sách rồi đi. Vâng, anh Phó. Cảm ơn anh, cuốn này có mấy trang in bị lỗi. Anh mang đi đăng ký lại. Sau đó trả lại cho nhà in. Được. Tiểu Linh, em và em gái của anh Phó có quan hệ gì vậy? Sao lại? Không có quan hệ gì cả. Cô ấy là bạn học cùng quê của tôi. Cô ấy cũng không biết nên giới thiệu thế nào. Cô ấy không thừa nhận Lục Giang Đình là chồng mình. Cho nên chỉ có thể là đồng hương. Cuối tuần Lâm Ngọc Giao rất bận. Còn Phó Hoài Nghĩa ngồi ở quán cà phê đối diện. Nhìn cô ấy cả ngày. Anh nói có việc rồi rời đi. Thực ra chỉ là cái cớ. Lâm Ngọc Giao gặp Lục Giang Đình một tuần sau đó. Hôm nay là thứ Bảy. Cửa hàng sách rất bận. Cô ấy tăng ca thêm 2 giờ mới về. Cả người đau nhức. Về đến nơi thì thấy Lục Giang Đình đang ngồi xổm trước cửa nhà. Anh đến đây làm gì? Ngọc Giao, em đi đâu rồi? Lâm Ngọc Giao không thèm để ý đến anh, cảnh giác nhìn anh và nói. Ôi, muộn thế này rồi, anh đi đâu rồi? Lâm Ngọc Giao cảm thấy anh bất thường. Cô lắc đầu, xoay người chuẩn bị chạy. Lục Giang Đình lao ra một bước dài, túm chặt lấy Lâm Ngọc Giao. Anh làm gì vậy? Buông tay, Dã Dương. Anh thực sự sai rồi. Thực sự sai rồi. Những ngày qua anh đã suy nghĩ rất nhiều. Anh cảm thấy những gì em nói là đúng. Tiền ở đâu, tình yêu ở đó. Nói xong, anh rút tiền lương tháng này ra. Em xem, đây là phụ cấp tháng này của anh. Không thiếu một xu. Toàn bộ ở đây. Cho em, toàn bộ đều cho em. Em không cần. Đợi anh tích đủ 300 tệ trả em là được. Tại sao? Chẳng lẽ em thực sự thích Phó Hoa Nghĩa rồi? Lâm Ngọc Giao dùng sức đẩy anh ra. Anh đừng nói bậy. Em không muốn sống với anh nữa. Không liên quan đến anh Phó. Em và anh ấy trong sạch. Lý do gì thì tự anh hiểu. Mình làm sai thì đừng đổ lỗi cho người khác. Đừng quy trách nhiệm cho người khác. Được, em nói gì anh cũng tin. Em đã thích anh bao nhiêu năm như vậy. Anh cũng không tin em có thể thích người khác. Thấy nghi ngờ tên kia không có ý tốt. Diệu Giao, em quá ngây thơ. Đừng để anh ta lừa. Đừng nói xấu người khác. Anh ta tốt hơn anh nhiều. Em nói gì? Em nói anh đang nói xấu người ta. Em nói anh ta tốt hơn anh. Đúng vậy, người ta không lừa tiền của em. Không lừa em kết hôn. Không ai vô liêm sỉ như anh. Người ta tốt hơn anh nhiều. Lục Giang Đình tức đến phát điên. Lâm Ngọc Giao, cô nói gì? Lâm Ngọc Giao thấy dáng vẻ của anh không bình thường. Nhưng sau khi cố gắng kiềm chế, cô không dám nói thêm lời khó nghe nữa, sợ làm anh nổi giận. Đúng lúc này, Trương Thiện Thiện mở cửa ra. Ngọc Giao, vào nhanh. Lâm Ngọc Giao nhanh chóng chạy vào nhà Trương Thiện Thiện. Sau khi Lâm Ngọc Giao vào, Trương Thiện Thiện khóa cửa lại. Ngọc Giao, em ra đây. Chúng ta nói chuyện tử tế. Tôi không có gì để nói với anh. Ngoài việc ly hôn. Cô, ai? Sao cô lại bướng bỉnh thế? Gần đây tôi bận vì chuyện của chúng ta. Chúng ta tự nói chuyện. Đừng lôi người khác vào được không? Tôi không muốn nói chuyện với anh. Hiện tại tôi cũng không muốn có bất kỳ liên hệ nào với anh. Ngoại trừ việc ly hôn, anh không cần phải nói gì với tôi cả. Không liên quan đến tôi. Người ở tầng trên nghe thấy tiếng động đều ra xem náo nhiệt. Lục Giang Đình cảm thấy xấu hổ. Vậy tôi sẽ đến thăm cô vào ngày khác. Ngọc Giao, cô hãy suy nghĩ kỹ và nguôi giận. Nghe xong lời này, Lâm Ngọc Giao mới thở phào nhẹ nhõm. Tối nay cảm ơn các bạn.
Không có gì, chúng ta đều là người ngoại tỉnh đến làm việc. Sống cùng nhau là duyên phận. Có khó khăn thì cứ nói. Chúng ta giúp đỡ lẫn nhau. À, người đàn ông đó thực sự là chồng cô à? Tôi không muốn kết hôn với anh ta. Anh ta lén gửi báo cáo kết hôn mà không cho tôi biết. Rồi đăng ký giấy chứng nhận kết hôn. Lần này tôi đến đây là để giải quyết vấn đề này. Hai người kinh ngạc đến mức không nói nên lời. Thế chẳng phải cô bị ép kết hôn rồi sao? Lâm Ngọc Giao gật đầu. Thế mà cũng được sao? Thật đáng sợ. Chắc chắn không phải ai cũng có thể bị ép kết hôn tùy tiện. Tôi và anh ta đã đính hôn từ lâu. Sau đó anh ta qua lại mờ ám với người khác. Tôi muốn hủy hôn. Cô đơn giản kể lại sự tình. Họ nghe xong mới hiểu chuyện gì xảy ra. Vậy ly hôn có dễ không? Có lẽ không dễ đâu. Dù khó đến mấy tôi cũng sẽ tìm cách ly hôn. Tôi nhất định sẽ không sống với anh ta. À, lần trước người đàn ông đánh nhau với anh ta là ai vậy? À, anh ta vốn là bạn của Lục Giang Đình. Đến quê tôi uống rượu mừng cưới chúng tôi. Sau đó xảy ra những chuyện đó. Bố mẹ tôi tức giận, đến tìm Lục Giang Đình tính sổ. Hai bên đánh nhau. Anh ta đánh bố mẹ tôi. Sau khi biết rõ sự tình, có lẽ cảm thấy áy náy, nên muốn lấy tôi để bù đắp lỗi lầm. Thì ra là như vậy. Hôm đó nhìn thấy còn tưởng ba người dây dưa không rõ ràng. Như vậy nói thì, người đó hôm đó thật ra rất tốt. Biết bạn sai thì không chiếm đoạt bạn gái của bạn. Có người chỉ giúp người thân mà không phân biệt đúng sai, không giúp bạn hại cô đã là may mắn rồi. Đúng vậy. Lâm Ngọc Giao cũng cảm thấy Phó Hoài Nghĩa rất tốt. Rất chính trực. Rất phù hợp với khí chất của một quân nhân. Hôm sau cô ấy vẫn đi làm bình thường. Gần đến trưa, cô nhìn thấy Phó Hoài Nghĩa. Phó Hoài Nghĩa vội vàng chạy vào. Nhìn cô từ trên xuống dưới. Thấy cô không sao mới yên tâm. Anh Phó, lần trước em mượn sách, em đến trả lại. Được, tôi giúp cô trả lại. Cô còn muốn mượn nữa không? Mượn, lát nữa tôi sẽ tìm. Tôi nghe nói hôm qua Lục Giang Đình ra ngoài. Anh ta tìm cô rồi à? Ừ, không sao chứ. Không sao, tôi trốn sang nhà hàng xóm rồi. Bên cạnh nhà tôi có hai cô gái ở. Họ làm việc ở nhà máy gần đó. Vài câu nói đơn giản, nhưng khiến Phó Hoài Nghĩa lo lắng hết sức. Nếu không nhờ hàng xóm giúp đỡ, Lục Giang Đình lần này liệu có đánh cô không? Cô đừng ở đó nữa. Cô ở chỗ tôi đi. Lâm Ngọc Giao ngẩn người. Cô ngước lên nhìn anh. Trên gác có một phòng chứa đồ. Tôi sẽ nói với chủ nhà một tiếng, để họ dọn dẹp ra, tạm thời cho cô ở. Đợi cô nhận lương tháng này rồi tìm nhà cũng chưa muộn. Thôi, tôi có thể tự chăm sóc bản thân. Không sợ, gần đây anh ta bận. Không nghi ngờ gì về suy nghĩ của anh ta. Được rồi, vẫn không nên quá vội vàng. Vì anh ta không muốn chuyển đi, tôi chỉ có thể nghĩ cách thêm phiền phức cho Lục Giang Đình thôi. Cô tự cẩn thận nhé. Ừ, tôi sẽ cẩn thận. Cảm ơn anh. Giờ chưa rồi. Hay là cùng ăn cơm đi. Phó Hoài Nghĩa nhận ra sự do dự của cô. Đang cân nhắc chuyện này thì Dị Vân Thạc đến. Ê cô ơi, cô vẫn còn ở đây à? Dị Vân Thạc nhìn thấy Lâm Ngọc Giao, cảm thấy hơi ngạc nhiên. Ê cô, đồng chí Tiểu Lâm, sao cô ở đây? Tôi làm việc ở đây mà. Cô làm việc ở đây? Dị Vân Thạc sờ cằm, liên tục đảo mắt giữa cô và Phó Hoài Nghĩa. Nhìn cái gì mà nhìn, đi ăn cơm thôi. Anh ta trực tiếp kéo Dị Vân Thạc đi, cũng không nhắc tới chuyện mời Lâm Ngọc Giao ăn cơm. Lâm Ngọc Giao cũng thở phào nhẹ nhõm. Phó Hoài Nghĩa kéo Dị Vân Thạc đến quán ăn đối diện, tùy tiện gọi vài món. Sao cậu lại đọc tiểu thuyết? Rảnh rỗi không có gì làm, tùy tiện lật xem. Gần đây chúng ta rảnh lắm mà. Bận chết được, cậu biết không? Phó Hoài Nghĩa lạnh lùng liếc anh. À, đồng chí Tiểu Lâm, sao lại chạy đến nhà sách của chị Nhất để làm việc rồi? Không biết, nhưng cậu cũng không biết mà. Cậu tình cờ gặp cô ấy à? Phó Hoài Nghĩa không nói gì. Dị Vân Thạc coi như anh đã thừa nhận. Thật sự trùng hợp vậy sao? À, Lục Giang Đình có biết không? Vừa nãy tôi hỏi anh ta nói không biết. Con bảo tôi đừng nói. Ê, tại sao vậy? Sao tôi biết được? Cậu đi hỏi anh ta đi, thôi bỏ đi. Tôi tôn trọng quyền riêng tư của người ta.
Dị Vân Thạc suy nghĩ một chút rồi lại hỏi tiếp. Ê, cậu nói xem cô ấy đến đây làm việc, lại không cho Lục Giang Đình biết ý là gì? Không biết cái này, tôi có thể đi hỏi cô ấy không? Vừa nãy cậu không phải nói tôn trọng quyền riêng tư của người ta sao? Đúng rồi, không tiện hỏi. Thôi bỏ đi. À, đúng rồi. Lời chưa dứt đã chạm phải ánh mắt lạnh lùng của Phó Hoài Nghĩa. Sao cứ cảm giác có chuyện gì đó, nhưng lại không biết nên hỏi thế nào. Lục Giang Đình mấy ngày nay cực kỳ thiếu cảm giác an toàn. Luôn cảm thấy có điều gì đó thoát khỏi tầm kiểm soát của mình. Hôm nay, vất vả là mới hoàn thành xong nhiệm vụ liên lạc bên ngoài. Vừa mới trở về, đột nhiên lại nhận được điện thoại của Phương Tình. Anh Lô, điện thoại kết nối. Đầu dây bên kia truyền đến giọng nói khóc lóc của Phương Tình. Giang Đình, em hình như gặp phải lưu manh rồi. Phải làm sao đây? Em rất sợ. Người đàn ông cố tình tắm nước lạnh trong thời tiết âm 40 độ, rửa sạch thân thể bằng nước lạnh, sau đó lại đứng ngoài sân thổi gió lạnh suốt đêm. Kết quả sáng hôm sau anh ta bị cảm, bởi vì anh ta đã hứa với vợ của đồng đội sẽ giúp bà ấy giữ chồng lại. Chỉ cần anh ta xin nghỉ, công việc trên đầu anh ta sẽ chuyển sang cho đồng đội. Hôm nay, Lục Giang Đình vất vả là mới hoàn thành xong nhiệm vụ liên lạc bên ngoài. Vừa mới trở về, đột nhiên lại nhận được điện thoại của Phương Tình. Anh Lô. Giang Đình, em hình như gặp phải lưu manh rồi. Phải làm sao đây? Sao lại gặp phải lưu manh chứ? Có một người đàn ông đến tiệm gội đầu của em. Anh ta cứ 2-3 ngày lại đến gội đầu một lần. Luôn nói rằng sau khi gội đầu ở chỗ em thì ngứa đầu. Bắt tay em chỉ lên đầu anh ta, giả vờ. Vô tình chạm vào tay em. Lúc trước em chưa để ý, cứ nghĩ là vô tình chạm phải. Hôm nay đang gội đầu, anh ta đột nhiên kéo tay em không buông. Em mới biết anh ta luôn cố tình. Vậy cô có báo công an không? Không dám, chuyện này làm sao dám báo. Nếu làm lớn chuyện, người ta còn không biết sẽ nhìn em thế nào nữa. Vậy cô xử lý thế nào? Em nhịn. Nhịn một lần không đáng sợ, em chỉ sợ vài hôm nữa anh ta lại đến. Phải làm sao đây? Lục Giang Đình nhất thời cũng không biết phải làm gì. Anh ta nghe nói chồng em đã mất, là một cổ phụ nên mới dám đối xử với em như vậy. Giá mà Kiến Quân vẫn còn sống thì tốt rồi. Câu nói này khiến Lục Giang Đình cảm thấy áy náy vô cùng. Tôi phải giúp cô thế nào đây? Năm nay em đã không còn nhà nữa. Ở xa như vậy, em chỉ có thể cố gắng. Gần như vậy, đại ca, em biết nói những chuyện này với anh sẽ khiến anh khó xử. Nhưng em thật sự không còn cách nào khác. Chị dâu đừng lo. Chị hãy nói xem muốn em làm gì. Một tiếng chị dâu khiến Phương Tình có chút bối rối. Chị có thể nhờ bố mẹ anh chăm sóc Thìn Thìn khi nó nghỉ học được không? Cho bố mẹ anh giúp đỡ chăm sóc Thìn Thìn. Đúng vậy, em biết điều này sẽ làm phiền bác trai bác gái. Nhưng em không muốn Thìn Thìn ở trong tiệm nhìn chị. Nghĩ mà xem, nó còn nhỏ như vậy. Để nó nhìn thấy cuộc sống khó khăn của chị. Gội đầu, cắt tóc cho người khác còn bị bắt nạt. Hiện tại nó còn nhỏ, chưa hiểu chuyện, nhưng nó sẽ lớn lên mà. Lục Giang Đình hít một hơi thật sâu. Bàn tay cầm điện thoại siết chặt lại. Dù cậu ấy cũng có ông bà nội ngoại, nhưng chắc chị cũng từng nghe câu người đi trả lạnh rồi chứ. Không có Kiến Quân ở giữa, ông bà nội và cậu ấy chỉ còn một mối liên hệ mỏng manh. Em đã nói với bà nội cậu ấy nhờ bà giúp đỡ chăm sóc một thời gian. Bà nội cậu ấy nói không có thời gian. Được, em sẽ giúp chị giải quyết. Trước khi giải quyết xong, nếu không được, chị tạm nghỉ kinh doanh vài ngày. Đợi em xử lý xong chị mở cửa lại. Được, Giang Đình. Thật ngại quá. Lại làm phiền anh rồi. Không sao, đây là việc nên làm. Gác máy. Lục Giang Bình suy nghĩ một hồi rồi gọi điện về nhà. Gọi điện về. Anh Lô, Giang Bình à? Là cha đây, bây giờ con có rảnh không? Có rảnh, có chuyện gì? Là như thế này, vợ của bạn con. Cậu kể cho Lục Tùng nghe chuyện của Phương Tình, nhưng không nhắc đến chuyện Phương Tình bị bắt nạt. Chỉ nói rằng cuối tuần cô ấy bận kinh doanh, không trông non được Vương Thần. Hy vọng họ cuối tuần đến đưa Vương Thần về nhà mình. Đừng làm ảnh hưởng đến việc kinh doanh của Phương Tình. Như vậy không tốt đâu. Bên nhà thông gia không biết sẽ nói gì nữa. Giang Bình à, con quyết định những việc này đã bàn bạc với Ngọc Giao chưa?
Con hiện tại đã kết hôn rồi. Không thể tự mình quyết định mọi việc được. Cũng phải hỏi ý kiến vợ con chứ. Phải nghĩ nhiều cho cô ấy. Nghĩ đến những chuyện này, Lục Giang Đình cảm thấy đau đầu. Con làm tất cả vì họ mà. Mới nhờ cha và mẹ giúp đỡ. Cha nghĩ xem, nếu cha mẹ không giúp, thì con phải ra mặt. Ngọc Giao sẽ càng không vui. Thế này, cha cũng biết chuyện giữa con và Kiến Quân. Con không giúp họ. Con còn là người không? Được rồi, nhưng cha nghĩ kỹ rồi. Không cần mang đến làng nữa. Tránh bên nhà thông gia thấy không vui. Cuối tuần cha sẽ bảo mẹ đến tiệm của họ giúp đỡ. Anh ấy sẽ giúp Phương Tình chăm sóc Thìn Thìn trong tiệm. Như vậy việc kinh doanh của Phương Tình sẽ không bị ảnh hưởng. Như vậy cũng được. Cha, vậy cảm ơn cha mẹ. Ai, nói những điều này với cha mình làm gì? Con khỏe mạnh là được. Sống tốt với Ngọc Giao quan trọng hơn bất kỳ điều gì khác. Cô ấy sống tốt. Con cũng muốn, nhưng tiếc rằng Ngọc Giao. Đúng lúc này, cấp trên của Lục Giang Đình bước tới. Giang Đình, cậu đã gọi điện thoại xong chưa? Xong rồi thì mau qua đây. Dữ liệu bên này có vấn đề. Cậu xem thử có chuyện gì xảy ra. Anh ấy gần đây rất bận, sắp hoàn thành xong rồi. Một nhiệm vụ lắp đặt hệ thống thông tin quân sự ở thành phố lân cận lại rơi vào tay anh ta. Nhiệm vụ này đáng lẽ nên do Phó Hoài Nghĩa đảm lãnh đạo. Tôi nhớ phần này là trách nhiệm của Phó Hoài Nghĩa mà. Anh ta gần đây không thể đi được. Tại sao? Anh ta bị cúm. Hôm nay sáng sớm còn sốt đến 39 độ. Suýt nữa thiếu đốt thành kẻ ngốc. Tôi đã cho anh ta nghỉ phép rồi. Gì cơ? Cậu và anh ta không phải quan hệ tốt lắm sao? Cậu không biết? Gần đây bận quá. Không để ý kỹ. Bận xong đợt này là ổn. Vất vả rồi đấy. Thành công tốt đẹp. Có thưởng đấy, cố gắng lên. Nghĩ đến tiền thưởng. Lục Giang Đình cắn răng nhận nhiệm vụ. Nếu sau này muốn tiết kiệm lương, muốn âm thầm hỗ trợ Phương Tình và con trai cô ấy, thì chỉ có thể dựa vào tiền thưởng thôi. Tối nay đến lượt Lâm Ngọc Giao trực ca. Cô là người cuối cùng rời khỏi nhà sách. Vừa đóng cửa nhà sách, cô nhìn thấy Phó Hoài Nghĩa đứng trước cửa với một túi. Anh Phó, sao anh ở đây? Anh bị làm sao à? Không sao, chỉ là bị cảm. Không, bác sĩ nói sao? Uống thuốc là khỏi thôi. Vừa nãy tôi chuyển nước xong bên kia. Bên các anh không có bác sĩ quân y sao? Sao còn đến đây chuyển nước? Bác sĩ quân y không giỏi cái này. Bác sĩ đông y bên kia rất giỏi. Dùng thuốc của ông ấy là khỏi. Được rồi. Được. Những ngày này Lục Giang Đình không ở thành phố này. Cô có thể yên tâm. Lâm Ngọc Giao di chuyển. Anh ấy nhận nhiệm vụ đi thành phố lân cận. Có lẽ phải 10 ngày nửa tháng mới về. Cảm ơn anh đã đưa tin này cho tôi. Đợi anh ấy về. Chắc đồng chí Chu cũng kết thúc kỳ nghỉ rồi nhỉ? Đúng vậy, khi đó tôi sẽ giới thiệu cô đến tìm anh ấy. Được, cảm ơn nhiều. Anh Phó, vậy em đi trước đây. Đợi chút, anh Phó còn việc gì à? Phó Hoài Nghĩa rút từ túi quần ra một khẩu súng nhỏ, đưa đến trước mặt cô ấy và nói: Đại ca, anh làm gì vậy? Phong thân, em không thể cầm cái này được. Không phải loại mà em nghĩ đâu, nó không giết được người. Đạn là bằng nhựa. Súng đồ chơi bằng nhựa à? Cũng không phải súng đồ chơi của trẻ con. Nó mạnh hơn súng đồ chơi chút. Thật sự nhất định phải cầm sao? Em là con gái. Lúc em trực ca thì đã khuya rồi. Trật tự trị an ở đây không tốt như em nghĩ đâu. Em cầm lấy, có khi có thể dọa được người. Biết đâu sẽ cần dùng đến. Nghe anh nói vậy, Lâm Ngọc Giao mới nhận lấy. Cảm ơn anh. Không có gì, mau đi đi. Một lát nữa lại càng khuya. Lâm Ngọc Giao nhận khẩu súng đồ chơi của Phó Hoài Nghĩa rồi đạp xe đi. Phó Hoài Nghĩa vẫn đứng ở cửa nhìn theo cô ấy. Chờ đến khi cô ấy đi xa không còn thấy nữa, anh ấy mới yên tâm quay về. Đêm đó, Phó Hoài Nghĩa mất ngủ. Vừa nhắm mắt lại, đầu óc toàn hình bóng của Lâm Ngọc Giao. Khó khăn là mới thiếp đi. Anh ấy mơ một giấc mơ, mơ thấy mình và Lâm Ngọc Giao ở bên nhau. Còn Dị Vân Thạc đã tỉnh dậy từ sớm, đứng cạnh giường nhìn anh ta, nhìn chằm chằm suốt nửa tiếng đồng hồ. Anh này bị làm sao vậy? Sao lúc ngủ cứ rên rỉ mãi thế?
Không phải cảm cúm ngày càng nặng đấy chứ? Anh Lô, cô ơi, cô không sao chứ? Phó Hoài Nghĩa bị cậu ta gọi giật mình tỉnh dậy. Không sao, nhưng sao tôi cứ rên rỉ mãi thế? Nếu không thoải mái thì đừng cố chịu đựng nhé. Thực sự không ổn thì chúng ta đi bệnh viện lớn đi. Phòng khám nhỏ không được đâu. Tôi đi mấy giờ rồi? Chúng ta phải đi làm rồi chứ? Hôm nay tôi đã xin nghỉ giúp cô rồi. Tôi cũng xin nghỉ luôn. Phó Hoài Nghĩa mí môi nhìn cậu ta. Ánh mắt có chút bất mãn. Sao cậu cứ nhìn tôi như vậy? Tôi cũng vì muốn tốt cho cậu thôi. Cậu không thể bỏ mạng mình được chứ? Đừng gắng sức quá, cậu giúp tôi xin nghỉ làm gì? Sao không hỏi tôi trước? Tối qua cậu ngủ không ngon. Cứ rên rỉ mãi. Sáng nay cũng không dậy nổi. Cậu bảo tôi phải làm sao? Tôi không kêu cậu, muốn để cậu ngủ thêm chút nữa. Phó Hoài Nghĩa nhất thời không biết nói gì. Tôi nói với sếp rằng cậu bị bệnh nặng. Tối qua ngủ khó chịu đến mức cứ rên rỉ mãi. Tôi kể tình trạng của cậu cho ông ấy nghe. Ông ấy bảo tôi lập tức đưa cậu đến bệnh viện lớn khám. Không đi đâu, tôi đã khỏe rồi. Không đi sao được. Đi thôi, sức khỏe là quan trọng.